all the delegates, Xin distinguished kính guests chào tất cả các to quý the vị first đã talk tới show tham of dự the Vietnam hội thảo gaming industry. Về I'm about to have a big industry năm introduction, but you guys 2022. come in Xin mời already, hai so vị khách quý của chúng ta lên trên sân khấu ạ. Hôm nay chúng ta tổ chức diễn đàn Game Việt Nam năm 2022. Xin kính chào tất cả các quý vị. All right, I'm going to do the big introduction, but they come in already. So, welcome to the first talk show of Vietnam Gaming Industry Xin kính chào Forum tất cả các quý vị đã dành thời gian tới tham dự diễn đàn Game Việt Nam năm 2022 do VnExpress và Binance và AdTrue tổ chức. Đây là một trong những hoạt động trong một loạt những cái talk show mà chúng tôi sẽ tổ chức từ nay cho tới tháng 7 năm 2022. Tập trung vào những cái vấn đề mà mọi người cùng quan tâm với tất cả những cái lĩnh vực mà mọi người cùng quan tâm, ví dụ như vũ trụ ảo hoặc là tài sản không thể thay đổi NFT. Và trong cái cuộc tọa đàm ngày hôm nay đó thì chúng tôi đã mời hai vị khách quý tới tham dự cuộc tọa đàm. Chairman of FPT, ông Mr. Trương Gia Bình. Xin giới thiệu tất cả quý vị ông Trương Gia Bình, Chủ tịch của FPT, tập đoàn FPT, và ông Changpeng Zhao, người sáng lập và CEO của Binance Changpeng Zhao CZ. Xin chào Việt Nam. Xin kính chào tất cả các quý vị, rất vui được tới tham dự cuộc hội thảo ngày hôm nay. Như vậy thì trong cái phần đầu tiên, trong cái cuộc tọa đàm của chúng ta ngày hôm nay thì chúng ta cũng sẽ làm quen với lại tất cả các vị đại biểu đây. Và trong cái livestream này của chúng tôi được truyền hình trực tiếp trên VnExpress và fanpage của VnExpress.net. Ngày hôm qua thì anh đã có một cái ngày làm việc rất là hiệu quả và với lại cái hiệu suất làm việc rất là tốt, đúng không ạ? Vâng, đúng vậy, bởi vì ngày hôm qua chúng tôi đã có rất nhiều những cái hoạt động và đồng thời thì anh cũng đã làm quen với những người bạn mới, với những người đồng nghiệp mới trong lĩnh vực về gaming tại Việt Nam. Tôi muốn đặt một cái câu hỏi ở đây đối với anh là blockchain cũng như là gaming hiện giờ thì đã tạo được ra rất nhiều những cái dự án về blockchain và NFT game, và như vậy thì Việt Nam đóng cái vai trò như thế nào trong cái quá trình này? Ở đây chúng tôi thấy rằng là cái câu hỏi đầu tiên bật ra cho anh ở đây là anh đánh giá như thế nào về cái việc phát triển của thị trường blockchain tại Việt Nam, và cái thị trường này sẽ đóng cái vai trò như thế nào trong cái hoạt động toàn cầu của Binance? In terms of crypto full adoption of blockchain apps here, I think it's still early stage. Ở đây chúng tôi thấy là những cái dự án này của Việt Nam thì tôi thấy là có cái tiềm năng phát triển rất là tốt, và trong thời gian sắp tới thì Việt Nam sẽ có rất nhiều những cái dự án đi theo những cái hướng như thế này và giúp cho Việt Nam có thể hình thành được ra một cái thị trường blockchain rất là tiềm năng và phát triển. Và ở đây chúng tôi thấy là tất cả những cái hoạt động mà các dự án về blockchain của Việt Nam đã tham gia vào thì đều rất là hiệu quả và có một cái hiệu suất hoạt động rất là tốt trong thời gian vừa qua. Và như vậy thì tôi nghĩ rằng đây là một thị trường mà rất là có nhiều tiềm năng. Bây giờ xin mời ông Trương Gia Bình, ông đánh giá như thế nào về thị trường blockchain tại Việt Nam? Và vai trò của thị trường này có cái phát huy như thế nào trong các hoạt động toàn cầu của Binance? I think first we should talk about Vietnam. Nearly 100 million.
Vâng, đầu tiên chúng ta thấy rằng là thị trường của Việt Nam là một cái thị trường mà rất là đông dân, đúng không ạ? Dân số của Việt Nam là lên tới 100 triệu người. Và như vậy thì cái tiềm năng để phát triển blockchain trong thời gian vừa qua thì đã có rất nhiều những cái khởi sắc và rất nhiều những cái dự án tiềm năng cũng như là những cái dự án rất nhiều hứa hẹn đã được triển khai. Mỗi một năm thì cái mức độ tăng trưởng của thị trường blockchain tại Việt Nam cũng đã đạt được cái mức rất là ấn tượng, khoảng 5 đến 6% một năm. Ở đây thì ngoài blockchain ra thì chúng ta cũng phát triển những cái mảng công việc khác nữa, ví dụ như là vũ trụ ảo. Vũ trụ ảo cũng là một trong những cái mảng công việc mới, những cái khái niệm mới và những cái đổi mới sáng tạo mới đối với thị trường blockchain mà có rất nhiều hứa hẹn tại thị trường Việt Nam. Trong ngành công nghiệp về gaming thì blockchain đóng một cái vai trò rất là quan trọng bởi vì nó tạo những cái cầu nối cũng như là tạo điều kiện cho việc phát triển tiềm năng của ngành công nghiệp gaming. Và tôi nghĩ rằng là Việt Nam là một trong những cái nước đầu tiên ở khu vực Đông Nam Á đã phát triển được một thị trường blockchain và vũ trụ ảo Metaverse rất là tiềm năng và với rất nhiều những cái dự án lớn và rất là hiệu quả. Và tạo ra được một cái niềm đam mê đối với lại phát triển những cái dự án về gaming và vũ trụ ảo. Như vậy chúng ta thấy rằng là toàn bộ hệ thống ở đây thì chúng ta thấy là có một cái thị trường phát triển rất là tiềm năng và có rất nhiều những cái điều hứa hẹn, những cái lĩnh vực mà chúng ta có thể là phát triển trong thời gian sắp tới. And upcoming many Vietnamese potential blockchain projects. Như vậy thì với cái số lượng dân số rất là lớn, khoảng 100 triệu người, thì đây là một thị trường rất là lớn tại Việt Nam. Như vậy thì theo ý kiến của anh thì đâu là cái sức mạnh, cái thế mạnh của thị trường blockchain tại Việt Nam so với lại khi mà so sánh với lại thị trường blockchain của thế giới, và làm thế nào để chúng ta có thể là tận dụng được cái thế mạnh đó? I think there's a couple more. I'm not sure which one is which though. And I also am quite careful in promoting different projects publicly. Ở đây chúng ta thấy là trong thời gian vừa qua thì xuất hiện rất nhiều những cái dự án khác nhau về thị trường blockchain, trên thị trường blockchain, và có thể trả lời một cách rất là chân thành rằng thì Việt Nam thực sự không phải là những cái nhà tiên phong, những người đi đầu. Và một cái điều mà Việt Nam về con người Việt Nam mà thế giới biết tới là chúng ta rất là bướng bỉnh, và nhưng đồng thời chúng ta cũng là những người học hỏi rất là nhanh, những người rất là thông minh, và điều này đã áp dụng cho tất cả mọi thứ, đặc biệt là đối với những công nghệ mới như là blockchain, thì thanh niên của Việt Nam đã tiếp cận cũng như là đã hấp thụ được những cái kiến thức về blockchain rất là nhanh chóng. Tôi nghĩ rằng là một trong những cái điều mà giúp cho thị trường blockchain của Việt Nam, những cái dự án của blockchain của Việt Nam có cái vị trí đứng riêng của mình cũng như là nổi bật, đó chính là những cái cam kết đối với những cái dự án mặc dù chúng ta gặp phải khá nhiều những khó khăn, và đồng thời cái khả năng của người Việt Nam rất là hãnh tiến và rất là tự hào trong cái việc là học hỏi cũng như là thích nghi với lại những cái dự án mới. Như vậy thì chúng ta thường xuyên phát triển, chúng ta thường xuyên nghiên cứu
và tìm kiếm những cái cơ hội mới là hoàn toàn có thể để sao chúng ta có thể áp dụng những cái ý tưởng mới, những cái nghiên cứu mới, những cái cách đi và cách làm mới. Thì tôi nghĩ rằng đây chính là cái chìa khóa để giúp cho những cái dự án về blockchain của Việt Nam. Không phải là tất cả những ý tưởng mà chúng ta đưa ra đều hiệu quả, nhưng việc luôn luôn đưa ra những ý tưởng và đổi mới sáng tạo để tạo ra một cái bước đột phá và làm thế nào đó để liên tục phát triển, thì tôi nghĩ rằng đó là cái con đường đúng hướng. These days for Binance, we view ourselves as a platform for other entrepreneurs to build on top of us. Và như vậy thì tôi nghĩ rằng là các doanh nghiệp của Việt Nam sẽ cần phải đổi mới sáng tạo và đưa ra được những cái ý tưởng rất là hay để có thể là giúp cho chúng ta đưa ra được những cái dự án về blockchain đáp ứng được những cái nhu cầu của thị trường, đáp ứng được những cái nhu cầu của các ngành. Sure, we can start building and phát defining triển our khác own nhau. Metaverse project. Ví dụ như ngành y học, ví dụ như ngành giáo dục, ví dụ như what is ngành... your own definition of Metaverse? Vâng. How do you understand it? Yeah, that's very exciting. Hiện giờ thì có rất nhiều các nhà chuyên gia đã nói về cái khái niệm mới gọi là khái niệm về vũ trụ ảo. Xin hỏi ông Trương Gia Bình là ông suy nghĩ gì về vấn đề này, và theo quan điểm của ông thì ông sẽ mô tả cái khái niệm về vũ trụ ảo nó là như thế nào? Tôi nghĩ rằng là vũ trụ ảo là chính là tương lai, và đó là một cái công nghệ mới chúng ta sẽ áp dụng và sẽ thưởng thức ở trong tương lai, tận dụng ở trong tương lai. Chúng ta sẽ hoàn toàn đạt được cái mục tiêu để phát triển cái vũ trụ ảo và gặt hái được rất nhiều những cái lợi ích từ cái công nghiệp mới này, từ cái công nghệ mới này. Khái niệm về vũ trụ ảo là một khái niệm tương đối mới, và chúng ta phải thừa nhận rằng là không có một cái định nghĩa nào trong các sách giáo khoa mang tính hàn lâm về vũ trụ ảo tại thời điểm hiện nay. Nhìn chung thì chúng ta thấy sẽ có hai cách tiếp cận đối với lại vũ trụ ảo Metaverse. Cách tiếp cận đầu tiên là những cái mà Facebook bây giờ còn được gọi là Meta và những cái công nghệ tương tự hiện giờ đang áp dụng và đang sử dụng. Cái công nghệ của Facebook hay là Meta dựa vào vũ trụ ảo thì tạo ra được những cái trải nghiệm tăng cường cho người sử dụng, đi vượt quá những cái trải nghiệm ở trong thế giới ảo hiện giờ, cũng như là trong những cái tương tác 2D mà chúng ta vẫn sử dụng từ trước đến nay trên Facebook hoặc là Meta. Dịch vụ, cái gọi là dịch vụ vũ trụ ảo dường như là tập trung vào các công nghệ như hologram, avatar, thực tế ảo, XR, VR, và chúng ta có thể gọi rằng vũ trụ ảo được coi là một cái hình thức dịch vụ mới do một cái bên đặc biệt họ cung cấp, và đây là cái cách tiếp cận tập trung. Về mặt khác thì chúng ta thấy một số những cái tập đoàn hay một số những công ty, ví dụ như A16Z là một cái công ty tập trung rất là nhiều vào những cái startup, những cái khởi nghiệp về công nghệ, và họ đã đưa ra một số những cái khái niệm để phân biệt Metaverse, vũ trụ ảo với lại thế giới ảo. Quan điểm của họ tập trung vào những cái cấu trúc phi tập trung hóa, những cái nguồn mở, những cái sự không cho phép và rất nhiều những cái khái niệm mới. Cách tiếp cận này có thể được tìm thấy ở một chừng mực nào đó trong những cái dự án có liên quan tới tiền mã hóa, ví dụ như là Decentraland hoặc là Sandbox. Chủ yếu là những cái công nghệ này sử dụng trên những cái nền tảng của công nghệ blockchain mà chúng tôi đã trình bày lúc nãy. With that said, I want to hear from you, CZ. In what ways do you see blockchain and crypto helping to build Metaverse and participate in this, let's say, the next version of Internet? Thế thì ông sẽ nghĩ như thế nào về những cái tiềm năng để mà blockchain cũng như là
crypto có thể sẽ cùng song hành, có thể sẽ cùng song hành để cùng hỗ trợ lẫn nhau. Thì như tôi vừa phân tích lúc nãy, blockchain cũng như crypto là hai cái khái niệm mà liên kết với nhau rất là chặt chẽ theo những cái hình thức cấu trúc decentraland hoặc là sandbox. Chủ yếu những cái hình thức này được sử dụng những cái công nghệ blockchain hiện có sẵn hoặc những hệ thống công nghệ blockchain truyền thống mà chúng ta đã có, và họ tạo ra được một cái nền kinh tế dựa trên tiền mã hóa, phi tập trung hóa trong cái Metaverse, trong cái vũ trụ ảo. Cách tiếp cận đầu tiên thì thu được nhiều lợi ích từ những cái nguồn lực rất là lớn, cũng như là cái hệ thống của khách hàng, ví dụ như Big Tech, ví dụ như Meta hoặc là Facebook. Và rất nhiều khả năng là Metaverse mà phần lớn chúng ta sẽ sử dụng Metaverse vũ trụ ảo trong 5 đến 7 năm nữa, nó sẽ trở thành một khái niệm và một cái công nghệ rất là phổ biến. Cách tiếp cận thứ hai là một cách tiếp cận hoàn toàn mới, giống như những cái gì mà BTC hiện đang làm. Như tất cả các bạn đã biết thì cái công nghệ mới của Metaverse cũng như cách tiếp cận thứ hai này đã thu hút cũng như là đã tạo được ra một cái đà phát triển rất là lớn trong năm vừa qua. Trong khi còn rất nhiều những cái thách thức ở phía trước, thì tất cả những cái sự hứng khởi cũng như là cái sự hài lòng cũng đã xuất hiện từ khi mà chúng ta vượt qua được những cái thách thức này. Thị trường Metaverse hiện giờ đang được định giá là 947.118 tỷ đô la Mỹ vào năm 2030, với lại mức tăng trưởng là khoảng 38,8% trong cái giai đoạn mà chúng ta có thể là dự báo trước được. Đối với blockchain thì đầu tư vào những cái giải pháp về phát triển blockchain chiếm khoảng 11,7 tỷ đô la ở trên thế giới, và toàn bộ cái doanh số bán hàng trên toàn cầu sẽ đạt khoảng 20 tỷ đô vào năm 2024. Nhiệm vụ chính, sứ mạng chính của FPT là cái nhà tiên phong đối với việc phát triển công nghệ blockchain cũng như là vũ trụ ảo tại Việt Nam, và chúng tôi cam kết là sẽ khai thác được những cái thế mạnh, tiềm năng của những công nghệ mới này và giới thiệu những cái tiềm năng và những công nghệ này đối với lại các doanh nghiệp cũng như là những người dân. Đối với blockchain thì với tầm nhìn, với lại cái xu hướng là trở thành công ty hàng đầu về blockchain, về công nghệ blockchain phục vụ cho các doanh nghiệp, thì FPT sẽ tập trung vào một số những cái mảng công việc sau đây. Thứ nhất là áp dụng blockchain đối với lại các sản phẩm, hàng hóa và dịch vụ trong ngành tài chính và ngân hàng. Thứ hai là thành lập ra một cái phòng thí nghiệm về blockchain lab, và sẽ từ phòng thí nghiệm này thì sẽ tạo ra một cái nền tảng ứng dụng blockchain đầu tiên, cũng như là cơ sở phát triển cơ sở hạ tầng blockchain đầu tiên đối với doanh nghiệp tại Việt Nam, và sau đó sẽ mở rộng trên toàn cầu. Thứ ba là nền tảng về blockchain của FPT sẽ được áp dụng trong những cái lĩnh vực sau đây, ví dụ như hệ thống trung thành, loyalty network, theo dõi dấu vết, traceability, hệ thống bán lẻ mới dựa trên dựa trên sự trung thành của khách hàng, quản lý tài sản số và các hợp đồng thông minh. Trong năm 2022 thì FPT sẽ thực hiện những cái hợp đồng tín dụng với lại các ngân hàng cũng như là những thể thức tín dụng với lại các ngân hàng tại Việt Nam, và sử dụng cái cơ sở hạ tầng về dịch vụ nút blockchain đối với lại các blockchain công cộng. Về Metaverse thì về vũ trụ ảo đó, thì FPT sẽ tham gia vào những cái mảng công việc sau đây đối với Metaverse: xây dựng những cái sản phẩm công nghệ có liên quan dựa trên những cái công nghệ cốt lõi, ví dụ như AI, blockchain, điện toán đám mây và dữ liệu lớn, big data.
xúc tiến và thúc đẩy việc giáo dục cũng như là phổ biến những cái khái niệm về công nghệ blockchain, cũng như là mở ra những cái phòng thí nghiệm nghiên cứu về blockchain và nhân rộng những cái phòng thí nghiệm nghiên cứu này với số lượng lớn. Đầu tư và hỗ trợ những cái doanh nghiệp đối với các sản phẩm và các dịch vụ xây dựng đối với lại vũ trụ ảo. Xu hướng về Metaverse, về vũ trụ ảo sẽ cho cùng là đỉnh điểm của những cái đổi mới sáng tạo cũng như là những cái công nghệ hiện có của chúng ta. Do vậy, theo ý kiến của tôi đó, thì tất cả những gì mà chúng ta cần làm để có thể là tận dụng được những cái lợi thế như thế này là đầu tư vào giáo dục, vào nghiên cứu và phát triển. Đây là những cái cơ sở quan trọng, là những cái nền tảng mà cái sự quan trọng của những cái nền tảng này không thể được xem nhẹ. Tại FPT thì chúng ta đã đầu tư rất là nhiều vào những cái thành quả cũng như là những cái lĩnh vực tiên phong này. Đội ngũ giáo dục của chúng tôi FE đang thiết kế và thực hiện được những cái khóa học về Distributed Ledger Technology, tức là cái công nghệ về sổ cái phân phối. Và hiện giờ thì chúng tôi cũng đã thành lập ra một cái phòng nghiên cứu về blockchain để có thể là dẫn dắt tất cả những cái nỗ lực nghiên cứu. Và chúng tôi cũng có những cái hackathon khác nhau, cũng như là sử dụng các cán bộ của chúng tôi để tham gia vào DLT, Distributed Ledger Technology, và đưa ra những cái sản phẩm mới trong quá trình này. Khi bạn có một cái nền tảng vững chắc cũng như là kiến thức và tri thức đầy đủ thì bạn sẽ dễ dàng trong việc thu hút cũng như là thích nghi, và để người khác sẽ rất khó khăn trong việc là có thể là đánh bại bạn, và bạn sẽ không bị bỏ lại phía sau. Các đối thủ của bạn sẽ không dễ gì để mà có thể là đánh bại bạn ở trên thị trường. Những cái ứng dụng về blockchain, ví dụ như NFT hoặc là gaming, cũng đã tồn tại được trong khoảng 4-5 năm nay rồi. Nhưng trên thực tế thì những cái dự án cụ thể cũng mới chỉ xuất hiện gần đây. Điều này cho thấy rằng còn có rất nhiều những cái tiềm năng và dư địa đối với phát triển các dự án blockchain mà các cá nhân có thể chưa phát hiện ra hoặc là chưa nhìn nhận ra. Hai ông đánh giá như thế nào về những cái xu hướng ứng dụng blockchain trong thời gian tới, 1-2 năm tới và trong thời gian dài hơn? Về dài hạn, tôi nghĩ rằng là một khi mà công nghệ đã được trình bày và được phổ biến tới công chúng thì chắc chắn nó sẽ trở thành tâm điểm của sự chú ý. Mọi người sẽ rất là chú ý tới những cái công nghệ như mới này. Và đó chính là thị trường, và đó chính là cái điểm, đó chính là trường hợp của blockchain tại Việt Nam. Và đồng thời thì những cái công nghệ về blockchain cũng đã minh chứng được cái giá trị của mình trên quy mô toàn cầu trong thời gian vừa qua, trong thời gian rất là dài vừa qua. Và sự thật rằng khi mà blockchain đã rất là thịnh vượng và phát triển rất là mạnh tại Việt Nam ấy, thì đối với tôi điểm quan trọng, tất cả cái sự phát triển của blockchain phát triển rất là mạnh tại Việt Nam thì đối với tôi là một cái điều hết sức tự nhiên. Bởi vì chúng tôi đã tạo điều kiện cũng như là có những cơ sở hạ tầng rất là tốt để đón nhận blockchain trong thời gian vừa qua. Sự thành lập của Hiệp hội Blockchain Việt Nam là một cái dấu hiệu tuyệt vời đối với lại sự phát triển của blockchain cũng như là các dự án blockchain tại Việt Nam. Và Việt Nam cũng có rất nhiều những cái tiềm năng và chắc chắn là sẽ có nhiều khả năng, hoàn toàn có khả năng để có thể là sản xuất được ra những cái sản phẩm blockchain chất lượng tốt, và những cái dự án với lại một cái tầm nhìn cũng như là cái chính sách rất là cụ thể. Một cái dự án có chất lượng cao đối với tôi là một cái dự án mà có khả năng là thay đổi cuộc sống của người dân để làm cho cuộc sống đó tốt hơn.
Nếu như một dự án không đạt được cái điều đó thất bại trong thực hiện cái mục đích đó, thì cái dự án đó chắc chắn sẽ biến mất. Ngoài ra thì những cái dự án đó cũng cần phải tác động tới nền kinh tế, cũng như tác động tới xã hội rất là lớn để tạo ra một nền kinh tế và một xã hội tốt hơn. More effectively. Yeah. To create the new world. Trong tất cả những cái trong tất cả danh sách của những cái tỷ phú với lại những cái tài sản với các tài sản số lớn ở trên thế giới, thì phần lớn cái tỷ phú này tới từ Mỹ, trong khi đó các tỷ phú thuộc nhóm này từ châu Á thì còn rất là ít. Đâu là lý do và tại sao những cái nhà cung ứng cũng như là những nhà phát triển và đầu tư của châu Á sẽ cần phải làm gì để có thể lại thành công hơn khi mà phát triển cái thị trường Metaverse về vũ trụ ảo. Tôi nghĩ rằng ở đây tức là sẽ cần phải có một cái tầm nhìn của chính phủ cũng như là những cái chiến lược của từng doanh nghiệp để giúp cho các doanh nghiệp và các nhà đầu tư cảm thấy tự tin hơn khi họ bỏ ra những khoản tiền lớn đầu tư vào lĩnh vực Metaverse về vũ trụ ảo. Attitude to that. One is scared to get out. Ông có nghĩ rằng blockchain là một cái xu hướng chỉ thoáng qua hay là một công nghệ mang tính đột phá? Tôi thực sự là cũng nhận thức được cái sự hoài nghi của một số người đối với công nghệ blockchain, đặc biệt là tại Việt Nam, khi mà cái công nghệ này vẫn còn chưa được áp dụng một cách rộng rãi. Tuy nhiên chúng ta không thể phủ nhận một sự thật rằng thực tế rằng là những công nghệ blockchain cũng đã chứng minh và minh chứng được những cái giá trị của mình trong rất nhiều thập kỷ qua, kể từ khi nó được phát minh ra cách đây vài thập kỷ. Trong thời gian đó thì hàng nghìn người, nếu như không nói là hàng triệu, hàng nghìn nếu như không nói là hàng triệu những cái ý tưởng cũng đã được đưa ra và cũng đã mất đi. Nhưng đó không phải là trường hợp nhưng điều đó không đúng đối với blockchain. Trên thực tế thì không bao giờ có một thời điểm nào mà công nghệ blockchain lại không được đón nhận và có nhiều những cái ứng dụng rộng rãi như hiện nay. Do đó tôi không nghĩ rằng là blockchain là một cái xu hướng chỉ thoáng qua, mà sẽ là một xu hướng bền vững trong nhiều năm tới. Có đúng là những cái công ty công nghệ khổng lồ ở trên thế giới sẽ gặt hái được nhiều thành công và lợi ích từ công nghệ blockchain theo như hay nói một cách khác, tức là cái công nghệ này có tạo ra rất nhiều những cái chi phí hoặc là những cái nguồn lực để chúng ta là theo đuổi các công nghệ này hay không? Không, tôi không nghĩ rằng điều này đúng. Ngược lại thì các công ty nổi tiếng các công ty công nghệ nổi tiếng mới ở trên thế giới sẽ là những công nghệ mà được thụ hưởng và được hưởng lợi nhiều nhất từ những công nghệ blockchain hiện nay, bởi vì là họ sẽ không bị bó buộc trong những cái cách vận hành truyền thống, mà blockchain sẽ mang lại những cái đổi mới sáng tạo trong cách vận hành cũng như là làm ăn kinh doanh của các công ty này. Và đồng thời thì tạo ra được một sản phẩm về blockchain trên thực tế thì cũng sẽ tiết kiệm hơn so với lại tạo ra những sản phẩm theo hình thức truyền thống. Đó là một trong những cái lý do tại sao mà hiện giờ có rất nhiều những dự án về blockchain ở trên thế giới và cũng có rất nhiều sự cạnh tranh rất là gay gắt. Do vậy theo quan điểm của tôi đó thì các công ty công nghệ lớn ở trên thế giới không phải thực sự là một cái mối đe dọa. Cái câu hỏi thực sự mà chúng ta cần phải đặt ra đối với bản thân mình là sản phẩm blockchain của chúng ta tung ra thị trường thực sự đã tốt hay chưa? Đó có phải là sản phẩm thực sự có chất lượng tốt hay chưa? Và cái sản phẩm đó có tiềm năng để cạnh tranh với lại những cái sản phẩm khác tương tự như vậy ở trên thị trường hay không? Nếu như câu trả lời là có, là đúng, thì như vậy là bạn đang đi đúng hướng và chắc chắn là những thành công đang chờ đợi bạn. Blockchain applications such as NFT or chúng ta thấy rằng là
emerged due Các to sản some phẩm successful và ứng dụng của blockchain ví dụ như I'm NFT wondering hoặc là what is your gaming cũng đã forecast xuất hiện được on khoảng 4 đến 5 blockchain năm nay. application Tuy nhiên thì trends những cái dự án cụ looking thể forward, cũng mới let's xuất hiện say gần đây. short term, 1 or Và 2 như years, vậy thì chúng ta and in thấy the long rằng là term? có rất nhiều những cái tiềm năng đối với Again, blockchain this mà is one các of those doanh things nghiệp, các cá nhân có I know thể I là cannot vẫn chưa nhìn nhận predict. ra hoặc là chưa phát hiện Short-term ra. predictions are Như vậy super, ông đánh super giá như hard. thế nào về So, tiềm năng if của you phát ask me at the triển những cái dịch beginning of, vụ like, say, cũng như if cái you ứng ask dụng me của like a year and blockchain a half trong ago, what's going to ngắn be the hạn 1-2 next năm hot tới thing, cũng như là trong dài I hạn? would not have said NFTs. If you asked me 2 years ago, I would not have said DeFi. Tôi nghĩ If rằng you là ask me một like, khi công nghệ mà đã at the được beginning of 2017, giới even thiệu tới March công chúng 2017, thì that chắc was chắn gonna nó be sẽ that trở it was thành gonna be tâm the điểm next của sự hot chú thing. ý. I Và would not have đó, said ICO. điều đó hoàn toàn By đúng đối July với that lại công nghệ year, blockchain so tại 4 Việt months Nam. later, we were doing our Và own đồng ICO. thời các công nghệ blockchain cũng And đã then, minh chứng so được it was very cái lucky that sự I think giá Binance was the trị first của wave of mình growth trên quy mô toàn cầu 2017 ICO trong khoảng growth. thời gian rất So, dài trong thời gian vừa this type of qua. things are very, very Và hard to predict. sự thật rằng là blockchain đang rất là thịnh hành và phát triển mạnh ở Việt Nam thì đối với tôi hoàn toàn không có gì là đáng ngạc nhiên cả. Đây là một cái hiện tượng rất là bình thường. Việc thành lập ra Hiệp hội Blockchain của Việt Nam là một cái dấu hiệu tuyệt vời cho thấy sự phát triển trong tương lai của blockchain cũng như là các dự án phát triển blockchain tại Việt Nam. Và Việt Nam cũng đã có rất nhiều tiềm năng và chắc chắn là sẽ hoàn toàn có khả năng là phát triển cũng như là sản xuất được ra những cái sản phẩm blockchain có chất lượng và để tung ra thị trường, cũng như là những cái dự án lớn rất là tiềm năng với lại cái tầm nhìn và cái chính sách rõ ràng và cụ thể. Một cái sản phẩm, một cái dự án có chất lượng đối với tôi là một cái sản phẩm mà chắc chắn là sẽ thay đổi được cuộc sống của con người, làm cho cuộc sống của con người tốt hơn. Nếu như một dự án mà không đạt được cái mục đích này thì chắc chắn là dự án đó sẽ biến mất và không ai còn nhớ tới cái dự án đó cả. Và ngoài ra thì cái dự án đó không chỉ làm cho cuộc sống của con người tốt hơn mà cũng thay đổi được xã hội cũng như là thay đổi được nền kinh tế để làm cho nền kinh tế và xã hội được tốt hơn. Tôi thực sự là nhận thức được một số những cái hoài nghi của con người về công nghệ blockchain, đặc biệt là tại Việt Nam. Bởi vì công nghệ này hiện giờ vẫn còn chưa được áp dụng một cách rộng rãi. Tuy nhiên, chúng ta không thể phủ nhận một điều rằng là công nghệ của blockchain cũng đã minh chứng và cho thấy được những cái giá trị của mình trong nhiều thập kỷ qua, kể từ khi công nghệ blockchain đã được phát minh. Trong thời gian đó thì hàng nghìn, nếu như không nói là hàng triệu ý tưởng cũng đã sinh ra và cũng đã biến mất. Nhưng đó không phải là nhưng điều này không đúng đối với blockchain. Trên thực tế thì không bao giờ, hiện giờ từ trước đến giờ chưa bao giờ có một thời điểm nào mà công nghệ của blockchain lại được đón nhận rộng rãi cũng như là có nhiều cái ứng dụng nhiều như hiện nay. Do đó tôi không nghĩ rằng là blockchain là một cái xu hướng mang tính tạm thời hoặc là xu hướng thoáng qua, mà đây sẽ là một xu hướng mang tính bền vững và mang tính dài lâu. For Metaverse, in 2030s, and we reach about trillions. Đối với thị trường Metaverse, vũ trụ ảo thì hiện giờ đang định giá là 947,118 tỷ đô la vào năm 2020, với lại CAR với mức độ tăng trưởng khoảng 38,8% trong cái giai đoạn mà chúng ta có thể là dự đoán được. Đối với blockchain thì những cái khoản đầu tư trị giá khoảng 11,7 tỷ đô la đối với những sản phẩm blockchain cũng đã được tiến hành ở trên thế giới, và tổng doanh số bán hàng của blockchain trên toàn cầu đạt 20 tỷ đô vào năm 2024. Sứ mạng chính của FPT đối với là người đi tiên phong trong công nghệ blockchain cũng như là Metaverse tại Việt Nam là tận dụng cũng như là khai thác được hết những cái thế mạnh của những cái công nghệ mới này và giới thiệu tất cả những công nghệ này tới các doanh nghiệp cũng như là người dân, các doanh nghiệp hiện đại và người dân. Đối với blockchain thì với định hướng là trở thành công ty hàng đầu về các công nghệ blockchain phục vụ cho các doanh nghiệp, thì FPT sẽ tập trung vào
ứng dụng những cái blockchain đối với lại các sản phẩm và dịch vụ của FPT đối với ngành tài chính và ngân hàng, thành lập ra phòng thí nghiệm blockchain lab, sẽ tạo ra được một cái nền tảng cũng như là cơ sở hạ tầng ứng dụng blockchain đầu tiên đối với các doanh nghiệp tại Việt Nam và sau đó sẽ mở rộng ra toàn cầu. Another question for CZ. For now, we're looking at the list of the billionaires with large digital assets. Most of them from the US, only a few from Asia. Just wondering, what is your thought on the opportunities for Asian investors and developers in this world of Metaverse? Chúng ta thấy là nếu mà chúng ta nhìn vào danh sách của những cái tỷ phú với lại các tài sản số lớn trên thế giới thì phần lớn những cái tỷ phú này tới từ Mỹ. Trong khi đó các tỷ phú từ châu Á thì còn rất là khiêm tốn, còn rất ít. Theo quan điểm của ông thì đâu là cái lý do và cho cái thực trạng này, và các nhà đầu tư cũng như là nhà phát triển của châu Á sẽ cần phải làm gì để thành công hơn trong việc phát triển của Metaverse? Tôi nghĩ rằng là nó sẽ liên quan tới những cái chính sách của chính phủ cũng như là những cái cam kết và cái sự đồng hành của các nhà đầu tư đối với các doanh nghiệp khi mà họ cảm thấy là một cái thị trường cảm thấy rất là họ cảm thấy tự tin và cảm thấy thị trường đó là một thị trường mà rất là ổn định, rất là an toàn để họ tiến hành đầu tư, thì họ sẽ tiến hành đầu tư và từ những dự án đó thì họ sẽ sở hữu được những cái số lượng tài sản số hóa lớn hơn, và từ đó thì những cái nhà tỷ phú mới sẽ xuất hiện ở châu Á giống như là ở Mỹ. From now on, billionaires have been created in a matter of months or even weeks. Tôi biết rằng là rất nhiều các nhà tài phiệt lớn ở châu Á hiện giờ cũng đang có những cái tầm nhìn cũng như là những cái ý tưởng cụ thể về việc đầu tư những cái khoản tiền khổng lồ vào các dự án blockchain tại châu Á. Và như vậy thì trong tương lai chúng ta sẽ thấy sự xuất hiện của nhiều hơn các nhà tài phiệt cũng như là các tỷ phú về tài sản số, không phải là chỉ từ Mỹ mà là từ châu Á, bởi vì châu Á là một thị trường rất là đông dân và những cái dự án tiềm năng về blockchain sẽ phát triển trong thời gian sắp tới. But today it's no longer true. Today you can be anywhere, and you can leverage the blockchain for fundraising, for reaching your users. It's much easier. So I think we'll see a lot more billionaires made much quicker in all parts. Và với lại tất cả sự tự tin của các nhà đầu tư thì họ sẽ đầu tư vào những cái tài sản vào những cái dự án về blockchain tại châu Á. Và từ đó thì sẽ xuất hiện thêm nhiều tỷ phú của châu Á để sánh ngang với số lượng cái tỷ phú về các tài sản số tại Mỹ. Most startup projects, they can, $1 billion can most likely allow you to do, let's see, if at least $1 million experiments. Và tôi nghĩ rằng thị trường châu Á là một thị trường rất là tiềm năng để cho các nhà đầu tư của Mỹ và của châu Á sẽ đầu tư vào những cái dự án lớn về blockchain. Và như lúc nãy chúng ta đã phân tích lại thì công nghệ blockchain không phải là một cái xu hướng thoáng qua mà sẽ là một cái xu hướng bền vững và dài lâu tại cả ở thị trường Mỹ và ở thị trường châu Á. Cho nên cái khả năng đầu tư cũng như là những cái cam kết của các nhà đầu tư đối với lĩnh vực này sẽ rất là lớn và sẽ mang tính dài hơi và ổn định. This economy changes very quickly now, so it's very important to sort of catch this. Good to know. Speaking of VC, could you provide a quick update on the recent Binance Lab of 500 million funds VC? Any chance for the Vietnamese startup project to get funded? Absolutely, yeah, absolutely. So there's a few things we do in any market. We invest. So we have over the last. Có đúng là những cái công ty công nghệ lớn ở trên thế giới sẽ được hưởng lợi từ công nghệ blockchain hay không? Hay nói một cách khác, tức là cái công nghệ này liệu có mang lại rất nhiều những cái nguồn lực
hoặc là chi phí rất là cao để cho chúng ta theo đuổi hay không? Không, tôi không nghĩ rằng đây là cái, tôi không nghĩ rằng điều này đúng đối với công nghệ blockchain. Trên thực tế, ngược lại thì những cái công ty công nghệ lớn mới sẽ là những cái công ty được hưởng lợi nhiều nhất từ cái công nghệ blockchain, bởi vì họ sẽ không bị bó buộc trong những cái cách làm việc và những cách vận hành mang tính truyền thống. Ngoài ra thì tạo ra một cái sản phẩm blockchain trên trên thực tế là tiết kiệm hơn so với những cách làm truyền thống, cách vận hành truyền thống và cách sản xuất truyền thống trước đây. Đó là một trong những cái lý do mà tại sao hiện nay lại có rất nhiều những cái dự án blockchain ở trên thế giới, và do vậy thì cũng có rất nhiều cái sự cạnh tranh rất là khốc liệt. Do vậy theo quan điểm của tôi đó, thì những cái công ty công nghệ lớn thì không phải thực sự là một cái mối đe dọa. Cái câu hỏi thực sự mà bạn cần phải đặt ra hiện nay đối với lại khi mà gia nhập với thị trường blockchain, tức là những cái sản phẩm của chúng ta tạo ra thì đã đủ tốt hay chưa, và nó có tiềm năng để có thể là cạnh tranh được với những cái sản phẩm tương tự ở trên thị trường hay không. Nếu như câu trả lời là có thì tức là bạn đã thành công và đi đúng hướng. Whereas in Asia, in many emerging markets, you have very eager, very smart people that are very eager, that are very hardworking. So and they we feel the opportunities is in Chúng ta thấy rằng là Metaverse, công nghệ ảo, vũ trụ ảo. All right, big hand to CG guys. Come talk to him. Xin các vị I think that's it for vỗ tay the để general basic chào mừng conversation for the first và part cảm ơn livestream tất cả on những cái giải VnExpress thích cũng như website. là những cái chia sẻ The tâm future tư is now. của I think hai we vị start khách mời building của and chúng ta trong defining ngày hôm nay. our own Metaverse projects. And now we move on to a more specific question. Bây giờ From the thì tôi audience. sẽ So, xin for the dành audience thời watching gian live on để VnExpress, chúng thank ta you sẽ so much chuyển for sang your cái phần hỏi attention. I'll đáp, see you next time và with the các next vị upcoming talk show. tất cả Thank you. các vị đại biểu sang khán phòng chúng ta. And Lam, could you stand up, please? And the mic. All right, patient, we come to you. Thank you, CZ, for coming to Vietnam. Thank you, Anh Bình and all for the event. My question could be a bit more technical. I hope that is suitable for the event. So what do you think about how important is zero knowledge proof in solving some of the main issues in blockchains like scalability, cybersecurity, and privacy? And also, like, how do you think privacy? How important is privacy in the metaverse, in the blockchain world, like compared with the traditional world? Thank you. Wow. Just the level of technicality from the questions means that this is a very, Vietnam has a lot of talent. I think disclaimer, I'm actually no longer a technical expert. I think Vitalik's probably a much better person to answer this question. But zero proof, zero knowledge technologies are extremely important. That's the next this is kind of the fundamental basis of blockchains. Again, I would say, look, I'm not an expert on how different algorithms are implemented, different architectures, etc. I'm no longer that technical. So this is why I really respect strong geniuses like Vitalik and all the developers that you guys have here. It's extremely important. I think we're still, so the way I view it is those are kind of at the level of TCP/IP levels for the internet. We're still at this level. This is where we are in the evolution of things. We're still trying to figure out today when we use the internet, we don't talk about TCP/IPs. We don't talk about UDPs anymore. But when I was in college, that's all we talked about. So we're still building the technology layer, which is very important. This is why we invest very heavily. We invest in multiple
roll-ups, multiple layer 2s, multiple layer 1s, multiple, all of these technologies, right? So unfortunately, I'm not a technical expert. I don't know which one's better than which. I hear them, I know I can no longer really differentiate, to be honest. So I rely on our technical teams to do that. What was your second question? The second question? How important do you think privacy will be important in Metaverse and blockchain compared like to the traditional internet and the physical world? Yeah, so I personally believe privacy is a fundamental human right. We should have our choice to keep our matters private, but it's not a black and white thing. Increasingly, not increasingly, there will always be a small percentage of people who are bad players who use privacy technologies to do bad stuff. So privacy will come in under much more increased scrutiny from regulators, from government officials, from law enforcement. And they will be a kind of, I would say, not power play, but a balance we need to seek. Law enforcement want to be able to trace everybody, want to be able to monitor to the point where we might call it surveillance or total surveillance, which for average citizens, which is we have to figure that out. We have to figure that one out. And in different countries, there's very strong different perceptions of how this should work. So so this is tricky. I don't think that's a black and white thing, but I do think that as normal citizens, we should have a level of privacy that we should be able to maintain. So how does the technology help us to get there is one part. There's regulations, there's law enforcement, and there's multiple countries with multiple combinations of these things. So it's going to be tricky, but I do believe that privacy is a fundamental right that people should have. Thank you, CZ. Another question that is less technical a little bit, but no crypto question, please. Okay, I cannot make decision. He's running around. Okay. Hello, so I'm guaranteed that I don't have a technical question because I'm not technical. So I have two questions. One that the growth, the users of blockchain adoption. We believe that in now the people is more than native crypto, but the many user on the traditional outside is there, and so it's how Binance and all other institutions have strategy to assess these people to help them to solve the real problem. It's a big issue, and I think that is the big thing will happen there. And number two is more specific. I believe that Metaverse and Web3 combined will bring the new great things. And you said that you not predict, but you have any hint that any industry, any domain that will be the first adoption and the new thing will happen there. As Dr. Bình shared that FPT will invest on the education, but many other hospitality, healthcare, manufacturing, and what is your prediction on that? Sure, I'll try. So the adoption is always the biggest thing that we want to all work towards to and push really hard. That's the sort of general high-level direction that we spend 100% or maybe even 200% of our resources and time on. So it's very broad. There's no single thing. But I think fundamentally though, there's a few big buckets. The first most important thing we can do is make our products easier to use. And this is something that our engineers, our product managers are always looking at. How do we make the KYC process more streamlined while being compliant? How do we make the wallets easier to use? How do we make the information more readily available on CoinMarketCap or in other places? On the product side, that's one thing. So product optimizations, and then even just there are other more technical things under the product. How do we make our products more secure, so that people lose less coins to hackers and stuff like that? How do we even make DeFi more secure, less rug pulls, etc.?
And then, so that's on the product tech side. And then there's the educational piece, which is really, really important. And then there's also industry standards that we would like to either set or lead by example on how we protect users, etc. And so all of there's many, many different things. And even working regulations is important, right? So working closely with the regulators so that get them feel comfortable, having clear regulations so that it actually increases what we call the mass consumers' trust and credibility of this industry is important. How do we work with banks so that we have better integration into traditional financial systems? All of these are extremely, extremely important. So we're working on all of those things. And then on top of that, investment into other projects because we can do so much. We can only do so much, but luckily we are profitable and we're in a relatively healthy cash position so that we invest in the industry. We not only invest in the industry players. We now going outside to the sort of traditional businesses as well. So we. I think the deal, public, most people know public now. We're in the process of looking at Twitter. We're probably in the process of doing a Forbes deal. So the thought process there is very simple. We want to look at different sectors in the traditional economy, and in each sector, hopefully pick one or two players, invest in them, help them to come into crypto, blockchain, Web3 world, or even the Metaverse world. And hopefully, ideally, I strongly believe that will help them to create new financial models, new business models that's not available to them in the traditional world. If we can do that, then if we become successful in doing that, then they will be financially stronger than their peers. That will put pressure on the other players in that sector. So I'll give you one example. Any newspaper, right? Why do I have to buy 1 year of a subscription when I usually don't read news? But sometimes my friend forwards me an article. I just want to read that one. Why can I just not pay $1 for that one? And I try to buy a 1 year subscription. They decline my credit card, so that doesn't work. So what if I can just pay $1 using crypto to read one article? iTunes, $1 per song, very successful. So we'll try this type of new experiments. So if we're successful, then we can build the entire sector. We can bring the entire sector into crypto. So there's many different things to do, and with also existing large IT companies, and we're partnering with them, looking for ways to work together with them to see how we can work together to bring them more into crypto or blockchain in the blockchain world. So all of this are very, very important. There's probably many more. I don't know which one's going to be more effective. Again, we just got to try many things. The things that work, we double down. The things that doesn't work, we stop. Yeah. Thank you. Thank you. Yeah. Are you then? Yeah. I want to ask questions. CZ, what your opinion about the VR metaverse and the AR metaverse? That the metaverse that connect to a real life, like caravan, running move to earn app. So I think I read an article, Decentraland and the Sandbox only have few hundred users, but few billion valuation. Meanwhile, some game like have few thousand users like Caravan. So what's your prediction for the future on that? Yeah, so in any new, so the small number of users, super high valuation is an indication that people expect this industry to get big. So they benefit from the premium on that. Probably not 100. This is the opinion. This is like not 100% right or wrong. And so in any news, in any field, you have different companies or different projects. Some projects are good at attracting investors, attracting large investors that can potentially increase their valuations. There are other players who build really good products that they don't know how to promote. So you need a balance on you need a balance on different skill sets on the team. So that probably just says that if
if your statement is true, but I don't know which specific projects you're comparing to. If your statement is true, it just means that the different teams have different skills. But ideally, you want the best of both worlds. You want a large number of users, high valuation. But with a large number of users, usually you will get high valuation. The second problem is easier to solve. When you have a large number of users, if your valuation is low today, that problem is much, much easier to solve than the first problem. The first problem, you still don't have a product. If you have a small number of users and just high valuation, eventually the valuation will come down if you don't solve the product fit problem. So so for this reason, my philosophy, which I push throughout Binance, is we look at number of users. That's the 80% of the metric we look at. We don't care too much about profitability. Valuations lower is better, but from our investment point of view, we just look at number of users. Yeah. Okay, thank you. Can we have one question for Anh Bình, please, guys? Anh Bình sitting here. You guys so unfair. Just one question for Anh Bình. Everybody knows you, so. Okay. One last question. Hello, everyone. Actually, I'm a big fan of CZ. Who doesn't? Once my friend told me that why you look like CZ so much. I am questioning myself why. But today, actually, I'm from one part, and yesterday I was very honored to be at the NFT Summit event, and I was take a photo with you, CZ. And today, I also want to ask Mr. Bình a question. Do you think blockchain is just a chain or will be a breakthrough technology? And one question for CZ, will Binance in the future or in the near future will like facilitate advertising and marketing in the Metaverse? Thank you. Sure. I think, the question is for me because we look alike. Yeah. So I think I obviously think that blockchain is not just a chain. It has such profound implications that we're only at the very, very beginning of it. Otherwise, I wouldn't be like 100% here. I wouldn't be spending this much. I wouldn't be, all immersed in this industry. I think of all the industries, even regardless of my skills. So let me back up a little bit. I typically recommend people to look for industries that are growing and look for industries they have a skill in so that they can participate. But even if I take the skill part away, even like, I think blockchain of all the industries in the world today, blockchain will see the maximum growth, the bigger growth than most other industries. Over the last 20, 30 years, we've seen that was the internet. Internet is a very basic concept. It's just a way to send information from here to there, digitally. That's all it is. And so internet changed the way internet is just really a way for us to send information digitally. And that has profound impacts. Now we have social media, we have all this other stuff. And created, as you said, the world's most valuable companies are all internet companies, and they're all in the US. So now we have blockchain is a new technology to transfer value. That's it. But it has such profound implications that this is a new technology for transfer value. That's something that we never had before. Before, we always have to rely on somebody else in between. With this, now we can rely on our network. This has profound implications in terms of how we raise money, how we invest, how we spend, how we interact, how we design business models, how we do commerce globally. All of those things will change. Even to the point, I think, of what we call value, what we call money, what we call finance, what we call most other industries will be impacted. So this is why I think we're definitely not just looking at one blockchain. We're looking at a technology that will have such disruptive power and also transformational power to improve our lives in the next, I don't know how many decades.
So this is why I'm spending all my time in this industry. Pick the industry and then find something that you know how to do. The second question, yeah, I mean, about Binance's marketing initiatives. We're definitely open to do marketing, and we partner with both projects already. We have our virtual headquarters in Decentraland, Sandbox, etc. And both projects went through Binance Launchpad. We list them. We did the initial sale for them on Binance Launchpad. We also advise them, work very closely together with them on the token economics, and we also invested in them through Binance Labs. And those are both of those two projects are also in our when I said the top 10, 15 projects that did extremely well. They're all part of that. But speaking about advertising, I don't believe in advertising that much. I believe in having strong products that users will advertise for you. Let's say, look, if we buy a Super Bowl ad, people click on it, they still think, okay, they just click on an ad. Whereas if your friend told you, hey, look at this technology, look at this platform, it's much, much stronger. So we want our users to advertise for us. So we try to service them to the point that they want to advertise for us. So I think that's probably the most important thing. And also, all the other advertising channels actually much, much smaller than your user base. Your user base can grow exponentially, and they grow in just the places where most likely your typical demographic, your typical user, they usually have 10, 20, 30, or maybe 100 other friends that are in the same demographic. So they are the most targeted advertising channels. So we just got to service our users to the point where this is why we protect users very, very heavily. This is why we have I would say we have a fairly loyal user following. When you protect them in this way, and previous businesses don't do that. Internet companies don't do this. I don't know why. But internet companies have less to do with money, finance, this type of stuff. It's really just data privacy issues. So we go beyond to do that. And when people feel that, the advertising power is much, much bigger and much, much more targeted. So that's kind of how we think. But we'll do some advertising, not black and white, but not a big part of our plan. Yeah. Thank you. And Ben, you want a quick comment on this? Yeah, to answer the questions, blockchain is a strength or not? First, of course, the strength. Everybody knows, really. But I think that's remain forever. Blockchain will remain with the human being forever. Why? First, information in the past don't have ownership. We can share information and you still have such information. But blockchain, very first time in human history, to define ownership of information. And more than that, you cannot tap, you cannot, theoretically, you cannot disinformations, and thus qualities, smart contract and so on, save huge money, social costs, if you would deal with the physical world today, you know that. But more importantly, I think, second point, does technology empower people such way we never have? In the past, you cannot open the banks. You cannot do your business by yourself. You need a lot of identifications, a lot of institution permissions, and things so on. And now, everybody can do something. Everybody can do. If enough time, enough talent, they can do everything they want. That's amazing. The world will be totally changed. And that is an opportunity for your guy. More innovations, more technology. Thank you, but let's change the world. Guys, I hate to say this, but we're out of time. So again, another big round of applause for Ben and CZ.
If you have more question for CZ, you can try after this. And now, Anbin, could you have some token appreciation for CZ? Can you just remain on stage to receive some token appreciation from Anbin? All right. Another big round of applause for Anbin and CZ. Thank you so much for coming. And now, let's give from Binance to Anbin now. Yeah, another big round of applause, guys. Thank you so much. Appreciate it. Thank you. Thank you so much. Do we have time for picture and photos, please? And we have time for some photo. Yep. Can you stay on stage? They want to do a selfie. Oh, okay. But let's do one selfie. So, okay, let's do one selfie with everybody, and then we can go outside. All right. So we have to turn around. This way. Do we have enough, everybody? Okay. Everybody smile, waving, or anything. 1, 2, 3, cheer. It's not working. It's working. No, I make another comment more funny. You say E is okay, but now we say A, okay? I say FPT, and then we say A, okay? Yeah. More fun. Okay. FPT. Good one. Thank you so much. Thank you so much. So we have a booth set up outside. Thank you so much, CZ. Thank you so much. Appreciate it.